Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Trong tập trước, sau khi xử lý xong tên trưởng lão của Đồ Tâm giáo, thì ba người Từ Dương liền đạp cửa xông vào trong nội đường của giáo phái này ngay. Nhìn ba người Từ Dương đi vào, làm đám giáo đồ có chút sững sờ, bọn chúng không thể tin được vào mắt mình, là ba tên này lại có thể đánh bại được trưởng lão lợi hại nhất của Đồ Tâm giáo. Mặc dù đám giáo đồ kinh ngạc là thế, nhưng giáo chủ của bọn hắn thì không có chút hoảng sợ nào, hắn vẫn ung dung ngồi ngắm mắt dưỡng thần trên một chiếc quan tài băng. Khi cảm nhận được đám người Từ Dương tiến vào, thì hai tay hắn đột nhiên chắp lại, chỉ thấy một đạo vầng sáng hắc kim nở rộ trong lòng bàn tay hắn, sau đó đã thấy một đóa pháp khí kim sắc liên hoa xuất hiện trong tay hắn rồi. Theo đóa kim sắc liên hoa này xuất hiện, thì vô số đạo huyết khí từ trong quan tài băng bên dưới bắt đầu tràn ra, từng chút một bị hấp thu vào trong kim sắc liên hoa kia, mà những đạo huyết khí này chính là huyết mạch chi lực trong cơ thể vợ Triệu Bằng đang nằm bên trong quan tài băng, bị kim sắc liên hoa mạnh mẽ rút ra. Triệu Bằng thấy vậy thì nhất thời mất đi lý trí, trong cơn tức giận hắn liền xông lên chém giết mấy tên giáo đồ trắng trước mặt, trong nháy mắt đã đem thân thể của mấy tên này trấn cho nổ nát, sau đó hắn liền lao thẳng đến tên giáo chủ kia đánh tới. Ngay khi công kích của Triệu Bằng sắp đánh tới nơi, thì tên giáo chủ kia đột nhiên mở mắt ra. Mắt trái băng lam, mắt phải huyết hồng tạo thành một đạo âm dương chi lực gắt gao nhìn Triệu Bằng. Mà theo ánh mắt này nhìn tới, vô số máu huyết của đám giáo đồ dính trên người Triệu Bằng, lúc này lại trở thành gông xiềng giam cầm hành động của hắn. Cảm nhận được điều này làm Triệu Bằng khiếp sợ không thôi, hắn cảm thấy trong cơ thể mình có một cổ lực lượng phong ấn rất mạnh, đang không ngừng lan khắp tứ chi bách hải, đem toàn bộ lực lượng của hắn phong bế lại, theo sau đó là một cảm giác mê man truyền đến, làm hai mắt hắn dần dần nhắm lại, đến cuối cùng thì lâm vào ngủ say. Mà đóa kim sắc liên hoa kia cũng từ trong tay giáo chủ bay đến trên đỉnh đầu Triệu Bằng, sau đó huyền phù trôi lơ lửng trên đó. Nhìn một màn này, Hoàng Thiên cũng không hiểu tên giáo chủ kia muốn làm gì, thế là hắn liền quay sang Từ Dương để hỏi, và theo như lời Từ Dương nói, thì Hoàng Thiên mới biết được, tên giáo chủ này muốn dùng máu huyết của Triệu Bằng làm vật dẫn, để có thể thuận lợi hấp thu được huyết mạch chí âm thể của vợ hắn. Mà hiện tại muốn cứu được Triệu Bằng, thì nhất định không thể để cho kim sắc liên hoa kia bị phá vỡ, nếu không thì hắn sẽ mãi mãi ngủ say như thế. Nghe Từ Dương nói vậy, Hoàng Thiên liền nhận ngay công việc bảo vệ liên hoa, còn trọng trách đối phó với tên giáo chủ kia thì giao lại cho Từ Dương. Phân phó xong công việc, thân hình Hoàng Thiên lóe lên đã xuất hiện bên cạnh Triệu Bằng rồi. Tên giáo chủ kia thấy thế cũng không có ngăn cản, ánh mắt hắn nhìn đến Từ Dương, theo đó một đôi cánh màu máu liền hiện ra ở sau lưng, một thanh cốt nhận xuất hiện trong tay, lập tức lao đến Từ Dương đánh tới. Về phía Từ Dương, ngay khi thanh cốt nhận kia vừa xuất hiện, liền khiến hắn nổi giận, bởi vì hắn cảm nhận được, bên trong thanh cốt nhận này phong ấn một đạo linh hồn khí tức mà hắn rất quen thuộc, đó là khí tức của một đệ tử trong Thiên Lam Tông của hắn tại 2 vạn năm trước. Thế là bàn tay hắn liền vung lên, theo đó là một cổ linh hồn lực cường đại bạo phát ra đánh thẳng lên thanh cốt nhận kia, lập tức trấn nát phong ấn linh hồn bên trong đó, tức khắc vô số linh hồn bị phong ấn trong cốt nhận này liền lao ra ngoài. Trong khoảnh khắc này, thời gian dường như bị đóng băng lại vậy, công kích của tên giáo chủ kia cũng theo đó mà dừng lại trên không. Quay lại với đám linh hồn được Từ Dương giải thoát ra khỏi cốt nhận, lúc này có một linh hồn bay đến trước người Từ Dương cung kính nói, lão tổ. Nhìn bóng dáng quen thuộc trước mắt, Từ Dương liền nhận ra, đây chính là Linh Quân, đệ tử đã hộ pháp cho hắn khi hắn bế quan lần thứ 2. Cũng không đợi cho Từ Dương lên tiếng, thì lúc này Linh Quân liền nói, lão tổ, hiện tại thời gian của đệ tử cũng không còn nhiều nữa, có một số việc quan trọng đệ tử muốn nói cho ngài biết. Đó là tại thời gian vạn năm trước, có một đại bí mật kinh thiên động địa hàng lâm xuống mảnh đại lục này. Lúc ấy, 7 đại tông môn, trong đó có cả Thiên Lam Tông chúng ta, đều có người tận mắt chứng kiến được bí mật này. Thế nhưng 200 năm sau đó, 7 đại tông môn tất cả đều bị diệt, mà những người biết bí mật kia cũng không còn ai sống sót, chỉ duy nhất còn một người, đó là đồ đệ của ngài, Bạch Liên Tuyết. Chuyện còn lại, lão tổ chỉ có thể tự điều tra thôi, thời gian của đệ tử cũng không còn để nói tiếp được nữa rồi. Từ Dương nghe vậy thì liền vươn tay ra để bắt lấy linh hồn của Linh Quân, muốn giữ hắn lại để hỏi thêm một chút, thế nhưng cuối cùng vẫn thất bại, do linh hồn đã bị phong ấn quá lâu, nên sau khi rời khỏi cốt nhận không lâu thì liền bị tịch diệt. Ánh mắt tràn đầy sát khí nhìn về phía tên giáo chủ Đồ Tâm giáo, thanh âm lạnh như băng của Từ Dương vang lên nói, bất cứ ai làm tổn thương đệ tử Thiên Lam Tông ta, giết chết không tha. Thanh âm vừa rơi xuống, thì một cổ uy áp cường đại trên người Từ Dương liền bạo phát ra, đem tên giáo chủ kia trấn áp lại. Cảm nhận được áp bách đáng sợ trên người Từ Dương, tên giáo chủ này lập tức dung nhập cốt nhận vào trong thân thể ngay, tức khắc chiến lực lại lần nữa được đề thăng. Thế nhưng trong mắt Từ Dương thì chút lực lượng này cũng chẳng đáng nhắc đến, chỉ thấy một đạo kiếm quang hiện lên phía sau Từ Dương, ngay khi kiếm quang đạt đến cực hạn, Từ Dương lập tức chém ra, trong nháy mắt đã đem phòng ngự của tên giáo chủ kia trấn nát. Mất đi phòng ngự, dưới kinh khủng kiếm quang đánh xuống, thân thể tên giáo chủ này liền xuất hiện vô số vết rạn nứt, cuối cùng thì bị chém làm đôi. Thế nhưng trước khi chết hắn vẫn muốn kéo theo một cái đệm lưng, nên dồn toàn lực đánh ra một kích cuối cùng về phía kim sắc liên hoa trên đỉnh đầu Triệu Bằng. Một kích bất ngờ như thế làm Hoàng Thiên không kịp phản ứng, cứ ngỡ Triệu Bằng lần này đã xong đời, thì đúng lúc đó, một cổ lực lượng từ trong lòng bàn tay Từ Dương bạo bắn ra,
trong nháy mắt đã đem công kích của tên giáo chủ kia trấn nổ tung. Thành công giải quyết xong giáo chủ của Đồ Tâm giáo, thế nhưng làm thế nào để đánh thức được Triệu Bằng tỉnh lại, với lại làm sao để cứu sống được vợ của hắn, thì điều này sẽ được hé lộ trong nội dung của tập sau. Mọi người nhớ đăng ký kênh để có thể nhận được thông báo khi mình ra tập sau nhé.